Hello and welcome to another video by Johnny. In this video, I'll correct the writing for my students here, two students from class, the remaining students from class 33 and 35. So now we are working on their writing now. I'm correcting their writing today. Hôm nay chúng ta sẽ sửa bài writing của các bạn học sinh trong những bạn còn lại trong lớp A33 và 35 của mình. Okay, so we are working on Cambridge 13 practice test book, test 2, writing test 2. Chúng ta làm trong cái bài writing test 2 học thuật của cái test 2 trong cuốn Cam 13 nhé. So basically, they have seen my videos to do this one, and they have also watched the video that I corrected the writing for my previous students. So let's hope that they don't make so many mistakes today. Hy vọng các bạn sẽ không phạm nhiều lỗi để các bạn đọc hoặc coi các hai video của thầy luôn các bạn gì. Video sửa bài của các bạn trước đó và video để hướng dẫn cách làm bài luôn rồi. Okay, so some people believe that nowadays we have too many choices. Một số người tin rằng ngày nay chúng ta có quá nhiều sự lựa chọn. To what extent do you agree or disagree with this statement? Bạn đồng tình hay không đồng tình với cái câu nhận định này đến mức như thế nào? So basically, this kind of question, this kind of opinion, it's quite vague, isn't it? Cái loại câu hỏi này nó khá là chung chung đúng không mọi người? Too many choices in what? It's not really clear, right? Không biết được là quá nhiều lựa chọn cho cái gì, nó khá là chung chung. So because it's a bit vague, you have to talk about at least two things, two different choices in two different things, right? Tại vì nó quá là chung chung như vậy các bạn, nếu mà nói về những sự lựa chọn, các bạn nên nói về những sự lựa chọn cho ít nhất hai thứ chẳng hạn. At least two things or three things, okay? Now, and a lot of people, they have troubles with they have trouble paraphrasing too many choices. Có nhiều bạn gặp vấn đề với cái chuyện paraphrase là có quá nhiều lựa chọn. Mấy bạn paraphrase sai cái ý này, quá nhiều lựa chọn. Anyway, modern life and development technology open the doors of freedom for the cosmopolitan. Cosmopolitan is an adjective, so it's not just freedom of choice for the city people, you know. It's the city people, mountain people, forest people, people in the countryside, people in the coastal area, everyone, you know, not just in the city, you know. What? Em tưởng cosmopolitan là người trên hành tinh nhá. No, wrong. You understand it wrong. Cosmopolitan mean the people of the city. Người của thành phố nha, chứ không phải người của hành tinh đâu. The door for freedom. Open the door of freedom for mankind. Cho loài người đi. Câu dẫn đầu nè, câu mở đầu nè. Ở thời hiện đại, sự phát triển công nghệ mở cánh cửa tự do cho loài người. This is like a sentence that leads to the story that we are talking about. Câu dẫn dắt. As a result, there are too many choices for mankind too. Người ta nói là mankind nhưng mà nó là humankind nha mọi người. We don't say humankind, we say mankind only. There are too many choices for people. Let's just say people, okay? For people to choose. Có thể mình giữ lại cái chữ too many choices cũng được, nhưng mà mình sau đó là mình phải paraphrase nha. Ở những đoạn khác nha. Like here at the opening, you can just keep you can just keep too many choices, but then in the other paragraph, you may need to paraphrase it, okay? You may need to rewrite it in a different way. That's for my throat, you know, I need my candy. I totally agree with that opinion.
Nếu mà dùng there are too many choices là mình coi như nó một cái sự thật hiển nhiên luôn rồi. Em dùng thì hiện tại để là đơn nè, là coi như một sự thật hiển nhiên rồi. Thì làm gì mà tôi hoàn toàn đồng ý với cái nhận định đó được? Anh hiểu không? Cho nên là as a result, There might it is believed that, người ta tin rằng, there are too many choices for you to choose. It is believed that. So this is only an opinion. And then you can agree with that opinion, right? But then when you say there are too many people to choose, too many choices for people to choose, if you say there are something, it means you are using a present simple tense to say the fact. So this is a fact, not an opinion. So it doesn't make sense if you say there are too many choices for people to choose, and then you say I agree with that opinion. You understand what I mean? yes. Phải cẩn thận nha. So this is believed that, it is believed that, này quan trọng nè. Người ta tin rằng, tức là nó là một cái nhận định cá nhân, opinion thôi, thì mình mới có thể là tôi hoàn toàn đồng ý với cái nhận định này. Okay, first of all, due to the competition and making money. To vary options of product, very good. Để mà đa dạng hóa những cái option, những tùy chọn sản phẩm. Causing a burden on the earth, gây ra một cái gánh nặng lên trên trái đất. Tự nhiên cái đa dạng lựa chọn những sản phẩm xong rồi gây ra gánh nặng cho trái đất, nó hơi bị xa quá, you know. This one is like causing try to vary option of products, but then causing a burden on the earth. It's like the two things like not very related, you know. So if that is the case, then you have to explain it in later sentences. Nếu mà nó quá xa nhau như thế này giữa hai ý thì mình phải giải thích nó ra một cách dễ hiểu hơn ở những câu sau. The consumerism pushes people to buy more and more. It's just consumerism. We don't say the consumerism. Chủ nghĩa tiêu dùng chứ không phải là chiếc hay là cái chủ nghĩa tiêu dùng, you know. Không có mặt từ the. There's no the before that, you know. It's just consumerism. Even humanization. What is humanization needs? Con người hóa, sự con người hóa hả? Even human needs. Basic and less. Less what? Less plus adjective, you know. Thiếu mất tính từ đằng sau. Where's the adjective here? Less something. Less than provide. Human. Even human needs could be basic and Could be basic. into oceans, leading to huge amounts of rubbish and plastic thrown into ocean and environment. Môi trường chứ không phải những môi trường như này, you know. And the environment. Cái ý này nó vô lý. Nếu mà cái nhu cầu của con người nó là basic, nó là cơ bản thôi, thì làm sao nó dẫn tới một cái lượng rác lớn và plastic lớn thải ra bãi biển được? Vô lý. This was nonsense. Cái buy more and more thì nhiều mặc dù là cái nhu cầu thì nó ít hơn, nhưng mà tại vì cái chủ nghĩa tiêu dùng làm cho con người muốn mua nhiều hơn thì sẽ sản sinh ra nhiều rác hơn. Alright, so because of this, consumerism pushes people to buy more and more. I see. Uh-huh.
Even Tại human vì có needs. cái ý chỗ này nó mới gây ra hiểu lầm đó, anh hiểu không? Tại vì có cái cấu khúc này á, tự nhiên một cái thuận, một cái nghịch, xong một cái thuận, nó gây ra hiểu nhầm, người ta sẽ hiểu lầm ý. Đó. Basically, because you have this part, so it can cause confusion, you know, in terms of logic. Even if human needs could be basic. Chỗ này nó tách ra một câu đi, tại cái chỗ này nó dài quá rồi. It's too long already for this sentence, so you see, just split them into another sentence. So now, the amount of rubbish and plastic thrown to the oceans. So it lasts for thousands of years. Still là một cái gì đó rất là văn nói nha. Still is very spoken language. Don't use it. It lasts for thousands of years and is the reason for the disappearance of various animals. Và là lý do cho sự biến mất, là lý do cho sự biến mất của nhiều loài động vật. Là một lý do cho sự biến mất. Một là a reason for the disappearance of various animals. So it here stands for a huge amount of rubbish and plastic thrown into the ocean and environment. Cái chữ it này là nó nhắc lại tham khảo là cái lượng rác lớn được vứt vào biển và các môi trường á. For example, whales, there's a death desert. Is it called death or dead desert? Chúng ta không có nói US, mình là the US nha, lúc nào cũng phải nhớ nha. Tại vì sao? The US là nó được tạo thành bởi 50 cái bang khác nhau, tạo thành một cái tổ hợp nào đó, nó phải có the đằng trước. Remember the US because it's made of 50 different states. So if something is made of so many smaller things, it has the before that. Okay. Fill phải là fill with, okay? Fill with fiber and spare clothes. US market still witnessing thousands of new goods launched every day. Những hàng hóa mới, hàng ngàn hàng hóa mới. Basically, goods, it's uncountable nouns, you know. Even though it has s there at the end, but it's uncountable. Cái chữ hàng hóa, goods, mặc dù có s sẵn nhưng nó là không đếm được nha. So, still witnessing thousands of new pieces of goods. But anyway, I think goods, new pieces of goods. I think pieces of goods fine. Launch every day. Thị trường Mỹ vẫn chứng kiến hàng ngàn những cái mẫu quần áo, hàng hóa mới được đưa ra hàng ngày. Launch every day. Targeting many tiny needs. Đánh vào những cái nhu cầu nhỏ bé của nền văn minh. Targeting many tiny needs of civilization. Nhưng mà tiny needs of civilization nó không rõ nó là cái gì. It's not clear what tiny needs of civilization is, you know. Nó đánh vào cái consumerism. Vì là trước đấy nói là cái human needs thì là basic, nhưng mà cái consumerism, cái chủ nghĩa tiêu dùng thì làm cho con người mua nhiều hơn, nên là hàng hóa thì đưa ra để mà targeting những cái niche rất là nhỏ đấy.
So the tiny needs, so it's consumerism, But still, until here, I'm still confused. It's not really clear enough. You cannot expect the examiner to understand what you mean, you know. You have to make it clearer. Mình không thể nào yêu cầu giám khảo phải chắc giám khảo hiểu, sẽ hiểu với em mà. Mình phải làm cho nó rõ ràng hơn. You have to make it more clear. Please make it clearer here. Because you cannot just expect the examiner to understand what you mean, you know. You have to make it clear. Secondly, although eating what? Eating consumption. Consumption, eating is the same thing, you know. Ăn uống, nuốt chửng, tiêu thụ, nó cũng cùng thứ thôi. It's the same thing. Eating, consumption is the same thing. A basic need for people. Let's just say, although consuming food, let's say consuming food, tiêu thụ đồ ăn, thức uống, is a basic need for people, là một nhu cầu tối thiểu, cơ bản của con người. It has existed for errors. We don't say it has existed for errors, we say it has existed. Đương nhiên là con người xuất hiện từ thời xa xưa rồi đó, thì là đương nhiên có nhu cầu tiêu thụ đồ ăn rồi. As long as humans are there, of course they eat, you know. So it has existed since, let's just say, since the birth of the human civilization. Mà đã hiện hữu từ cái sự ra đời của cái gọi là nền văn minh nhân loại. Có vẻ very primitive và có thể rất là nguyên thủy đấy. It has added many differences to choice. It has added many differences to choice. Cái gì đã thêm nhiều cái tùy chọn, lựa chọn. Who's this it here? Consuming food. Tại vì trước kia là một câu á, xong rồi thầy tách làm hai câu thì cái it này nó không có đó. And it has added many different types. Cái chuyện tiêu thụ đồ ăn nó không có thêm nhiều lựa chọn, mà chính con người mới cho thêm nhiều lựa chọn cho cái chuyện ăn uống của họ. Remember, it is human that will add choices to their food choice, not consuming food add choices. It doesn't make sense. Consuming food doesn't add choices. It is human that add choices. Remember that. Đó, vấn đề logic ở đây. Logic problem here. Added many types to choose. And mankind has added many different types to choose. Sai quá trời vậy. To choose from, sorry, to choose from. Many different types to choose from. Để lựa chọn từ đó. To choose from. Some parts of unnecessary eating. Đó, câu vừa bãi không? Một cái câu rất là vừa bãi, rất là tùm lum đó. This is like just everywhere. Sorry, but this is just everywhere.
Some part of unnecessary food consumption. Một phần của cái gọi là sự tiêu thụ đồ ăn không cần thiết. In modern life, from these choices even give us unhealthy lives. Tại sao lại cho chúng ta là cái gì? Tránh đại từ nhân xưng đi các bạn. Try to avoid using personal pronouns. From these choices even gave us unhealthy lives. Has led to unhealthy living. Dẫn đến chuyện sinh sống không lành mạnh. Has led to unhealthy living. Nói các bạn coi cái cấu trúc câu lại đi. Một số phần của cái sự tiêu thụ thức ăn không cần thiết ở trong đời sống hiện đại từ những sự lựa chọn này đã dẫn tới cái chuyện sinh sống không lành mạnh. In modern life, from these choices has led to unhealthy living. Nó rõ ràng hơn rất nhiều. It's much more clear now. For instance, the US has consumed, nước Mỹ đã tiêu thụ rất là nhiều fast food. A lot of không trịnh trọng trong văn viết. A lot of is not formal, so or many or much, because fast food is uncountable now, so it's much. Không đếm được, fast food đâu đếm được đâu, cho nên là much. Và cái sự này nó mới dẫn đến cái gì đó, cho nên phải có dấu phẩy ở đây. So this comma is vital because the US has consumed much fast food, and then this leads to something else. So basically, this contraction of relative clause does not only give information about the word fast food, you know. So it gives information about the fact that the US has consumed much fast food. The whole thing. So it is a indefinite relative clause that has been contracted. Cái khúc này á, nó là mệnh đề quan hệ đã được rút gọn. Tại vì nó bổ nghĩa cho nguyên một cái ý đằng trước, đó là nước Mỹ đã tiêu thụ rất là nhiều thức ăn nhanh, chứ không chỉ là nó bổ nghĩa ngay cái từ fast food này. Cho nên nó là mệnh đề quan hệ không xác định, nhưng mà nó lại bị rút gọn lại. Đúng ra là that causes become causing, you know. Rút gọn lại. So it's contracted relative clause. That causes become causing. So basically this comma is vital. Cái dấu phẩy này là tối cần thiết nè. Rất cần thiết nè. To become the leader of fatigue in the world. Hả? Dẫn đầu về sự kiệt quệ, kiệt sức trong thế giới hả? Béo phì thầy ạ. Oh my god, you're talking about obesity, not fatigue. Các bạn học đàng hoàng. Try to study hard. Anh cố gắng học lại kỹ mấy cái video vocab cơ bản thiệt luôn đó. Và vocab nâng cao đó đi, please. Và grammar đó, 75 bài đó rất quan trọng nha anh ơi. Try to relearn the vocabulary, vocab advance, and then grammar as well. 75 lessons, 75 videos. Which could have been avoided. Which could be avoided by having a simple and healthy menu. Okay. Okay, good enough.
Cái đoạn này viết quá nhiều về những cái vấn đề sức khỏe, nhưng mà nó không tập trung quá nhiều vào chuyện có quá nhiều sự lựa chọn, you know. Cho nên á, cái đoạn này nên viết lại là làm thế nào để mà nó làm bật lên cái sự là nó có nhiều lựa chọn. Ví dụ như mình nói là từ những cái menu trong nhà hàng có thể thấy hàng trăm món ăn khác nhau, hàng trăm tháng khác nhau và hàng chục thức uống khác nhau để người tiêu dùng có thể lựa chọn. Và điều này dẫn đến sự confusion, dẫn đến sự rối rắm chẳng hạn, thì là nó sẽ làm bật lên cái sự có nhiều sự lựa chọn. Nhưng mà sau này em nhìn kỹ đi, nó chỉ tập trung vào cái chuyện là sống không lành mạnh mà thôi, lạc đề không? You see, this whole paragraph, you're focusing on what? You're focusing on unhealthy living, obesity, but you don't focus on having too many choices. What you could do is that try to give examples that once going to the restaurant, there are like hundreds of food choices and many drink choices on the menu, and that confuses people. When going to the supermarket, there are thousands of products on display. That could lead to the problem when people have to choose things. Then if you give those examples, it makes clear that we have too many choices. But here, the focus has been shifted to something else. Cái tập trung của khúc này nó bị chuyển dời qua một cái chuyện khác, đó là chuyện không lành mạnh rồi. Chứ đâu phải chuyện có quá nhiều lựa chọn, không có nhiều lựa chọn đâu. Chuyện có nhiều lựa chọn đâu. Và cái đoạn đầu tiên của anh cũng vậy nữa. The first body paragraph also is wrong. Why? Because she focuses on consumerism and how damaging it is to environment. Anh tập trung vào chuyện là nó ảnh hưởng đến môi trường như thế nào và gây hại môi trường như thế nào, sản xuất hàng hóa hàng loạt như thế nào. Nhưng mà nó chỉ có một chút xíu chỗ này thôi là có quá nhiều lựa chọn. Only this part is like very optional products. It's like have a lot of choices. You see? So that's why the whole two paragraph here is out of topic. Lạc đề hết hai đoạn này luôn này. You see? Out of topic for the whole two body paragraph. Đó, cho nên thầy mới nói là phải cẩn thận là như vậy đó các bạn, đừng có nghĩ là mình viết theo cái hướng mình muốn là được nha, không được nha. Phải tập trung vào cái ý cái đề nó muốn. Don't think that you focus on what you think in your mind is good enough. No, you have to write in a way that the essay title wants you to write. Lạc đề rồi. Viết lại, please. Và cái đoạn này á, lại đưa ra một cái dẫn chứng, đưa ra một cái luận điểm khác là một số người có thể hạnh phúc với cái nhiều sự lựa chọn. Một số thì có những người cá nhân khác nghĩ rằng đó là một cái sự đau đớn trong đời để mà có quá nhiều lựa chọn cho cái mảng đó. Nó giống như là ông đang chuẩn bị mở ra một cái gì đó khác chứ không phải là kết lại bằng cái kết bài. It sounds like you are trying to open up new points to discuss, not like concluding a conclusion, you know. So, no, please rewrite. Viết lại, please. According to some people, okay, Mr. Dương. Yeah, okay. Let's hope that you do better. Mà lạc đề như vậy cùng lắm 5 chấm thôi nha mọi người. Dù có viết tốt cơ mấy. If you write out of topic, maximum you get is 5.0. Doesn't matter how good you write. Okay, an overwhelming number of options. Very good. Overwhelming number of options means like there's too many for you to take in. Too many. Too much. I completely agree with that point. Okay, I completely agree.
Rất tốt. Tôi hoàn toàn đồng ý với cái điểm đó, bởi vì tôi tin rằng thời đại Internet và toàn cầu hóa đã cho chúng ta một cái lượng những tùy chọn khác rất là lớn, rất tuyệt vời. Và đây là và điều này cả tốt và xấu luôn. And this is both good and bad. Alright. Cái này bắt đầu lạc đề nha. This part is a bit out of topic because you are not focusing on the fact that there's too many choices, but you're focusing on like the good and the bad thing about it, you know. This part is a bit out. Be careful. You're focusing on like what's good and what's bad about having too many choices. But the question doesn't ask you that. Cẩn thận, cái đề nó không có hỏi là điểm tốt và điểm xấu của chuyện có quá nhiều lựa chọn nha. It is undeniable that the World Wide Web has led to dramatic availability of data from services. Không thể từ chối bỏ một điều rằng mạng World Wide Web WWW á, đã dẫn đến những cái sự mà có mặt của thông tin một cách rất kịch tính và nhiều dịch vụ khác nhau. Okay, and different services. Before the internet, information was a precious resource. Okay, a precious resource. And people made efforts to gain it through books and education. Whereas currently, don't use personal pronouns here. Don't use personal pronouns much in writing, okay? Whereas currently, people are rather forced. Con người ta bị bắt buộc là phải lọc thông tin đó. Foreign people are rather forced to filter its streams. Những cái dòng chảy thông tin. You mean it's here means information, right? Yeah. Dấu phẩy này cần thiết nè. This comma is important. It's here stands for information. So people are rather forced to filter information stream. So as not to get burned by it, để không bị gánh nặng bởi nó, to not get burned by it. Burden, well, not really burden. You get overwhelmed by it actually. Không bị quá tải đúng hơn á. Or overloaded by it. Burden means you have to carry it every day, you know. Gánh nặng là mình phải đem mỗi ngày á. Chứ còn cái này là nó là một cái sự mà quá dội thông tin thì đúng không? So I don't think burden is a right word here. It's not to get overloaded by it or overwhelmed by it. It's better to use this word now. For example, earlier people used television with a limited choice of channel for entertainment, but today we are able to watch whatever we like. Whatever we like. A lot of personal pronouns. You are making it spoken language. Là biến nó thành văn nói rồi đó. Well, today, most people, not everyone, you know, so most people, to make it sound more careful and more objective. Đâu phải ai cũng có thể coi bất kỳ thứ gì họ thích đâu. Phần đông con người thôi. Nghe nó cẩn thận hơn và nghe nó khách quan hơn hẳn. Well, today most people are able to watch whatever they like. Instead of whatever they like, we can say most people are able to watch
their channels of interest. They are able to watch there are programs, they're interested, they're programs of interest, they're programs of interest. Có thể coi những cái chương trình ưa thích của họ, they're program of interest, on demand and often for free. Okay, this example seems like you have much more choice now than before. Okay, good. Cái ví dụ này nó thể hiện một điều là em có nhiều lựa chọn hơn rất nhiều so với lại trong quá khứ. Okay, very good. And this part basically indicate that, okay, you have a lot more information now to choose. Okay, and so, okay, good. Đoạn này không bị lạc đề, very good. This part, it's actually on point. It's not out of topic. It's actually on point. Rất tốt. Alongside the influence of the internet. Tại sao lúc thì biết hoa, lúc không biết hoa vậy? Why sometimes you capitalize it, sometimes you don't? International trade and transportation. Today I have to teach 4 lessons. 4 classes. Wow. But for students, they have to learn a lot too, so I shouldn't complain, right? So have eliminated barrier in international trade and transportation. Những tiến bộ khoa học cùng với lại sự ảnh hưởng của Internet, những tiến bộ về công nghệ và sự toàn cầu hóa đã tiêu diệt hay là loại bỏ những cái rào cản về mậu dịch quốc tế và giao thương. Transportation là gì nhỉ? Vận chuyển hàng hóa. Okay, transportation. The wide choice of foreign food products and their good. Of course, this one will lead to this one, isn't it? So you need a linking word, linking device here. Cái điều này, cái điều đầu tiên này nó sẽ dẫn đến cái điều thứ hai này. Cho nên em phải có một cái từ nối đây. As a result. The wide choice of foreign food products, cái sự lựa chọn rộng khắp về những sản phẩm thức ăn nước ngoài, and other goods has made people extremely consumerist. What? Extremely consumerist. Consumerist is a noun, you know. It's not an adjective. Consumerist là người tiêu dùng, isn't it? Let me check this word, consumerist. Isn't it? It's an adjective, really? Consumerist boom, consumerist economy. Okay. Okay, very good. Very good. Has made people extremely consumerist and seeking the meaning and made people, and they here stand for people. Phải dùng đúng cái, nói chung là cái động từ nó không có áp dụng đúng với cái chủ ngữ, you know. The right verb and the right subject, you know. This is a subject 1. Là chủ ngữ 1 nè. Has made people extremely consumerist. So this people is an object 1.
So over here, who seek the meaning of their life? Of course people, right? So you need a new subject here. Ở chỗ này ai, chỗ này là ai đi tìm kiếm ý nghĩa cuộc đời của họ. Các bạn phải có một cái chủ ngữ mới ở đây. Tại cái chữ people ở đây nó là object nha, chứ không phải chủ ngữ nha. Cái này nó là tân ngữ nha, chứ không phải chủ ngữ nha. People here is an object, not a subject. So basically, so here, make people extremely consumerist and they seek the meaning of life. They tend to seek, có xu hướng thôi cho nó có vẻ nó cẩn thận hơn. And they tend to seek the meaning of their life in new purchases. Cái này là gì? Cái câu này nói về cái tác hại của chuyện có quá nhiều lựa chọn. Nhưng mà thực sự người ta có nói về cái chuyện tác hại hoặc có lợi điểm hại không? Cẩn thận nha. This essay doesn't talk about the good and the bad thing about having too many choices. Look at the essay title again. Some people believe that nowadays we have too many choices. So basically you need to talk about why is the case. Is it true or false? Not about is it good or bad. Cẩn thận nha, đề bài không có hỏi về chuyện là có quá nhiều lựa chọn là tốt hay xấu đâu, mà nó hỏi là ngày nay chúng ta có quá nhiều lựa chọn, anh chị đồng ý hay không? Tức là mình phải nói về cái lý do có thực sự là nó có quá nhiều lựa chọn hay không, có thật sự là cuộc sống có quá nhiều lựa chọn hay không, chứ đâu có phải nói về chuyện tốt hay xấu, về chuyện có quá nhiều lựa chọn đâu. You understand it, no? Các bạn không hiểu đề rồi. You don't understand. Chỉ nắm một phần thôi được không thầy? Say again? Con chỉ nắm một phần nhỏ cái tác hại của nó là thôi không thầy? So you said that you only mentioned a tiny amount of bad thing about having too many choice. Yeah. Okay, fine, but the whole paragraph must serve a function that we have too many choice, okay? Okay. Nhưng mà nếu mà nói một vài câu về cái tác hại thì nguyên cả cái đoạn phần đông là nó phải nói về chuyện có quá nhiều lựa chọn mới được trong bài này. Okay. But still, this whole paragraph, I feel like, you know, you have only this sentence to talk about wide choice of foreign products, so a lot of choices. But it made people extremely consumerist and seek the meaning of their life through their new purchases. This one still sounds like, you know, bad thing about having too many choices. Cái khúc này lại có giống như là cái điều xấu về chuyện có quá nhiều lựa chọn nè. Xong lúc khúc này lại một điều xấu nữa nè. Cho nên nguyên cái đống này là điều xấu nè. This whole thing talk about bad thing of having too many choices, you know. Cho nên cái đoạn này lạc đề rồi. Viết lại cho thầy. So this whole part is like out of topic. But your first body paragraph is actually okay. Because it's on point. Cái đoạn đầu tiên nó lại rất là ổn, tại vì các ý của nó vẫn bổ trợ rất là tốt cho cái chuyện là tại sao ngày hôm nay chúng ta có quá nhiều lựa chọn. Nhưng mà cái đoạn 2 này phải viết lại. Đoạn 2 tân bài phải viết lại. Okay. Your first body paragraph is fine because it's quite on point. It talks about why we have so many choices today. But this second paragraph is not. So many of these things talks about, like, you know, the bad thing caused by having too many choices, which is not what the essay title asks you to. Okay. Be careful. Okay. Only this tiny part support the fact that we have too many choices. Chỉ có khúc nhỏ xíu này thôi là nó ủng hộ cái vụ mà có quá nhiều lựa chọn nè. Alright, in conclusion, we are faced with who are we then? Who are we? Không có đại từ nhân xưng ở đây. In conclusion,
Mankind are faced with a huge number of options. Has to face thôi, không có face with. Has to face. Mankind has to face a huge number of options in most areas of their life. Nếu mà mankind thì không có chúng ta ở đây. If you say mankind, it doesn't include us in there, so their life. Nếu loài người thì không bao giờ, nếu mà ghi chữ loài người thì không bao giờ cái người viết bài này ở đây, cho nên phải là their life. So mankind has to face a huge amount in most areas of their life, and they sometimes mislead us. Viết lại câu này đi, please rewrite this one. Confusing. It's confusing. Về logic không hợp lý. There's a lot of logic problems here. Yeah. You have to rewrite this. In order to avoid these disadvantages. People should learn to recognize their real. Nên tránh gọi là nhận dạng bản thân cùng với lại người khác nha. Dùng chữ their thôi chứ đừng dùng chúng ta vào đây, để nó tránh cái sự personal, đừng có cá nhân hóa cái bài quá. Thì mình đừng có gọi là nhận dạng bản thân mình đi chung với lại những cái người mà đọc nó nha. Cho nên dùng chữ their đi chứ đừng dùng chữ ours, you know. Ours là bao gồm chúng ta ở đây luôn rồi, nhớ không? Nó làm cái bài nó sẽ khách quan hơn nếu mà mình không nhận dạng chung với lại cái người đọc nữa. Okay. So basically remember, so when you write something, don't try to identify yourself with the readers by using like ours, because ours include you as a writer. So use their, because their is like you don't identify yourself with them anymore. So you become more objective, less personal, and that's what a good essay should be. Less personal, more objective. Một cái bài tốt nó phải ít cá nhân hơn và nó objective, nó khách quan hơn thì càng tốt. Chứ đừng có chủ quan quá nha, đừng có cá nhân quá nha. People should learn to recognize their real needs and values and make the right choice on the diverse option available. Okay, good. Cái khúc cuối này là ổn. This last part is fine. Alright, any question please? It's a lot of out of topic things. Các bạn thấy không, mấy cái bài chung chung như vậy cực kỳ dễ lạc đề. This kind of test question that looks so vague like this is extremely easy to go out of topic. I knew my student would make this mistake. One way or another, they would. Cực kỳ dễ lạc đề luôn á. Alright, any question before we move on with our speaking practice? Class, Miss On, do you have any question? Em nghĩ là không, nhưng bây giờ con chuẩn bị học bài chứ. You said no. Just have to be careful, please, otherwise you're learning nothing. Yeah, okay. Liếc lại đi, you have to rewrite. Anyway, so that's it. Thank you. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.